Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 24 tháng 5 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Ngoại trưởng Blinken nói với Bình Nhưỡng, bom đang bên sân Triều Tiên, điều này có ý nghĩa gì? Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace vừa qua tuyên bố cứng rắn rằng không có chuyện tàu sân bay Anh né eo biển Đài Loan vì Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, Hồng Kông tố Đài Loan can thiệp thô bạo vào vấn đề nội bộ, tại sao vậy? Reuters đưa tin, quân nổi dậy Myanmar chiếm đồn, giết ít nhất là 13 cảnh sát. Đáng chú ý, Belarus dùng chiến đấu cơ ép máy bay chở 170 người đổi hướng. Lithuania liền kêu gọi NATO phản ứng. Cộng đồng mạng vừa qua lại xôn xao sau khi Phó Tổng thống Mỹ bị bắt gặp lén lau bàn tay vừa bắt tay với Tổng thống Hàn Quốc. Thủ tướng Anh bị tố nói dối về miễn dịch cộng đồng chống Covid-19. Cực hiếm, Nhật Bản phát hiện một ngôi sao mới ngày càng tỏa sáng hơn. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Kể từ khi Tổng thống Joe Biden tiếp quản Nhà Trắng, Triều Tiên đã nhiều lần từ chối các đề nghị tiếp xúc ngoại giao từ phía Washington. Tuy nhiên, Mỹ vẫn hy vọng Bình Nhưỡng sẽ tham gia vào các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Mới đây, hãng tin Reuters hôm 23 tháng 5 dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Washington đang đợi xem Bình Nhưỡng có muốn thực sự tham gia hay không và nói rằng bóng đang ở phần sân của họ. Phát biểu trên một chương trình ABC News phát sóng ngày 23 tháng 5, ông Blinken cũng nhận định rằng cách tốt nhất để đạt được mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên là can thiệp về mặt ngoại giao với Triều Tiên. Mối quan hệ Bình Nhưỡng-Washington hiện nay có vẻ trái ngược với giai đoạn khi ông Trump còn đang tại chức. Trong 2 năm 2019-2020, cựu Tổng thống Trump và lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã cùng tham dự 2 đại hội thượng đỉnh. Lúc ấy, hai nhà lãnh đạo được cho là đã trao đổi nhiều bức thư đẹp đẽ với nhau. Trong chương trình ngày 23 tháng 5 của ABC News, bên cạnh phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, Ngoại trưởng Blinken cũng nhận định về vấn đề hạt nhân với Iran. Cụ thể, ông Blinken nói Mỹ vẫn chưa biết Iran có thiện chí muốn tuân thủ trở lại thỏa thuận hạt nhân hay không. Washington sẽ dựa vào các cơ sở đó để cân nhắc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt nhắm vào Iran. Vừa qua, khi tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Hải quân Hoàng gia Anh rời cảng Portsmouth trong chuyến hành trình đầu tiên đến châu Á, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã lưu ý rằng không có chuyện tàu sân bay sẽ né eo biển Đài Loan. Theo đó, chuyến đi đầu tiên của nhóm tác chiến tàu sân bay HMS Queen Elizabeth cho thấy nước Anh đã trở lại với tư cách là một lực lượng quân sự toàn cầu. Trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng nhấn mạnh nhóm tàu này sẽ thể hiện sức mạnh mềm của Anh như niềm tin vào chế độ dân chủ và luật pháp. Khi tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Hải quân Hoàng gia Anh chuẩn bị rời cảng Portsmouth trong chuyến hành trình đầu tiên đến châu Á hôm 22 tháng 5, ông Wallace phát biểu HMS Queen Elizabeth đại diện cho quyền lực cứng cũng như là kỹ thuật sản xuất của Anh. Nó đại diện cho liên minh giữa Anh với Mỹ, đồng thời thể hiện tầm nhìn của nước Anh. Ông còn khẳng định tàu sân bay không mang ý đối đầu trong chuyến đi đến châu Á, đồng thời phản bác ý kiến cho rằng nhóm tàu chiến châu Á sẽ né eo biển Đài Loan để tránh làm phật lòng Trung Quốc. Ông Wallace khẳng định với báo The Telegraph, chúng tôi hướng đến Biển Đông, Biển Hoa Đông và vùng biển của Philippines. Cũng liên quan đến Đài Loan, mới đây chính quyền Hồng Kông đã rút toàn bộ nhân viên của mình sau khi đình chỉ hoạt động văn phòng đại diện ở Đài Loan. Trong bối cảnh quan hệ hai bên leo thang căng thẳng, hơn thế Hồng Kông còn cáo buộc Đài Bắc đã can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của đặc khu. Đáp lại, Đài Loan nói rằng Hồng Kông đã chính trị hóa mối liên hệ với công chúng của hòn đảo và rằng Đài Loan luôn ủng hộ quyền tự do ngôn luận và hội họp. Thời gian qua, căng thẳng Hồng Kông-Đài Loan đã gia tăng kể từ khi đặc khu hành chính chứng kiến các cuộc biểu tình ủng hộ dân chủ năm 2019 và Bắc Kinh áp luật an ninh quốc gia mới trong thành phố, khiến nhiều nhà hoạt động bỏ trốn tới các nơi khác, trong đó có Đài Loan. Đài Loan chỉ trích luật an ninh quốc gia tại Hồng Kông và tuyên bố giúp đỡ những người dân tại thành phố muốn rời đi. Tháng 8 năm ngoái, hải cảnh Trung Quốc đã chặn một xuồng cao tốc chở 12 người đầu tàu khỏi Hồng Kông, được cho là đang muốn tới đảo Đài Loan. Theo các nguồn thạo tin, các quan chức Đài Loan ở Hồng Kông năm ngoái cũng nhận được thông báo rằng sẽ không được gia hạn thời gian ở lại thành phố nếu không ký một văn bản ủng hộ chính sách của Bắc Kinh với Đài Loan dựa theo chính sách một Trung Quốc. Liên quan đến chính biến ở Myanmar, Reuters dẫn nguồn truyền thông địa phương cho biết, vào ngày 23 tháng 5 vừa qua, lực lượng nổi dậy phản đối chính quyền quân sự của Myanmar đã chiếm một đồn cảnh sát ở thị trấn Mopay, tuyên bố giết chết ít nhất 13 thành viên của lực lượng an ninh và bắt giữ 4 người khác. Theo đó, các đoạn video đăng trên mạng xã hội cho thấy tại hiện trường có một chiếc xe cảnh sát bốc cháy với hàng chục dân quân nổi dậy. Hiện hãng tin Reuters không thể liên lạc với người phát ngôn của quân đội để xác nhận về tính xác thực của các video và hình ảnh về vụ tấn công.
Theo trang Irrawaddy News, phỏng vấn một tay súng thuộc lực lượng phòng vệ nhân dân địa phương cho biết, đồn cảnh sát đã bị phóng hỏa và có 2 dân thường bị thương trong vụ việc. Mặt khác, báo cáo từ một số cơ quan truyền thông khác cho biết có tới 15 thành viên của lực lượng an ninh đã thiệt mạng. Được biết, kể từ sau khi quân đội Myanmar tiến hành đảo chính hôm 1 tháng 2, lực lượng phòng vệ nhân dân địa phương cũng đã nổi lên để chống lại quân đội. Đáng chú ý là họ cũng được trang bị súng ngắn và vũ khí tự chế. Chính quyền quân sự Myanmar đang đối mặt với các cuộc biểu tình và đình công hàng ngày, khiến cho các hoạt động của bệnh viện, trường học và các cơ sở kinh doanh tư nhân bị tê liệt. Thị trấn Mobile nằm ở phía đông Myanmar, cách thủ đô Naypyidaw khoảng 100 km, gần một khu vực các nhóm thiểu số có vũ trang hoạt động và đấu tranh đòi quyền tự trị trong vài chục năm qua. Một thông tin đáng chú ý, hôm 23 tháng 5, Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko đã bất ngờ ra lệnh một máy bay Boeing chở khoảng 170 người đang bay đến Lithuania phải đổi hướng đáp xuống thủ đô Minsk của Belarus. Ngay lập tức, Lithuania đã kêu gọi NATO phản ứng. Cụ thể, theo một chuyên trang theo dõi các hoạt động của máy bay, sự việc này xảy ra giữa lúc xuất hiện thông tin có chất nổ trên máy bay. Reuters cũng cho biết chính Tổng thống Lukashenko đã đích thân ra lệnh điều chiến đấu cơ hộ tống máy bay hạ cánh xuống Minsk, nhưng sau đó giới chức không tìm thấy có chất nổ nào trên máy bay. Dù vậy, sau khi máy bay hạ cánh đến Minsk, giới công lực đã bắt một trong số các hành khách là nhà hoạt động đối lập Roman Protasevich, 26 tuổi. Người này vốn đã bị liệt vào danh sách truy nã theo sau cuộc biểu tình rầm rộ hồi năm ngoái, sau khi ông Lukashenko tuyên bố thắng cử. Ngay lập tức, Tổng thống Lithuania, ông Gitanas Nausėda lên án hành động của Belarus, yêu cầu thả Protasevich và kêu gọi cộng đồng quốc tế phản ứng. Tổng thống Nausėda nhấn mạnh, tôi kêu gọi NATO và các đồng minh EU lập tức phản ứng mối đe dọa từ chính quyền Belarus đối với hãng hàng không dân sự quốc tế. Cộng đồng quốc tế phải có biện pháp ngay lập tức để hành động này không tái diễn. Theo cố vấn Tổng thống Lithuania, bà Asta Karytis cho rằng hành động buộc máy bay Ryanair chở khoảng 170 người từ 12 quốc gia nói trên phải hạ cánh đã được lên kế hoạch trước. Bà Karytis còn cho rằng giới tình báo Belarus đã nắm rõ những ai có trên máy bay đó và đặc biệt buộc máy bay hạ cánh với sự hỗ trợ của chiến đấu cơ MiG-29. Mới đây, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris bị máy quay, bắt gặp lén lau bàn tay vừa bắt chào xã giao với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tại Washington. Đưa tin về chuyện này, đài Fox News vốn không ưa đảng Dân Chủ, biếm nhẹ kiểu nhiều người Mỹ đã trở nên có ý thức hơn về virus kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu vào năm ngoái, như cách mà bà Phó Tổng thống Kamala Harris vừa làm khi tiếp khách. Được biết, Phó Tổng thống Mỹ tiếp vị nguyên thủ của Hàn Quốc vào ngày 21 tháng 5 và theo như thông báo của bà trên Twitter, thì bà đã cùng ông Moon bàn về vấn đề sức khỏe trên toàn cầu, vấn đề Triều Tiên và vấn đề di dân từ Trung Nam Mỹ vào Mỹ. Đoạn clip ngắn trên được phát tán nhanh chóng trên mạng xã hội và một số người đã chỉ trích mạnh mẽ nhận định bà Harris sẽ phải đối mặt với những lời chỉ trích gay gắt hơn vì hành vi sơ suất trên. Nhiều người dùng mạng xã hội cáo buộc Phó Tổng thống Mỹ đã thô lỗ với ông Moon, có người mô tả hành vi đó chẳng khác gì là chửi vào mặt khách. Một người viết trên Twitter rằng đây là kiểu của Phó Tổng thống Mỹ hay sao? Một số người khác đẩy vấn đề đi xa hơn. Không chỉ là sự thiếu tôn trọng, mà nếu bà là một đảng viên Cộng hòa thì thời sự của giới truyền thông sẽ gọi là phân biệt chủng tộc chắc luôn. Kiểu tiêu chuẩn kép này được bộc lộ rất rõ ở đây. Có người còn chồng ghẹo rằng bà ấy chùi tay thì có phủi sạch được virus không? Mà bà ấy có tiêm đủ vaccine rồi thì còn sợ gì nhiễm nữa nhỉ? Hiện phía bà Harris vẫn chưa có phản ứng gì về câu chuyện này. Đài Fox News còn cho biết trước đây từng có clip cho thấy bà Harris không chào binh sĩ gác thang máy bay khi bà lên chiếc không lực 2 vào ngày 23 tháng 3. Chừng 3 tuần sau đó, bà Harris công bố trên Twitter của mình đoạn clip cho thấy bà đã chào binh sĩ từ xa trước khi bước lên thang máy bay. Theo đó, đoạn băng chỉ trích bà đã bị cắt xén. Một số thông tin đáng chú ý khác. Cựu cố vấn trưởng Dominic Cummings vừa qua bất ngờ tố cáo Thủ tướng Anh Boris Johnson đã nói dối về việc theo đuổi chiến lược miễn dịch cộng đồng khi Covid-19 mới bùng phát ở Anh. Cụ thể, ông Cummings viết trên Twitter rằng chính phủ Anh ban đầu định coi Covid-19 như bệnh cảm cúm và theo đuổi chiến lược miễn dịch cộng đồng bằng cách xây dựng hệ thống phòng dịch tự nhiên. Tuy nhiên, Thủ tướng Johnson sau đó phủ nhận, tuyên bố miễn dịch cộng đồng không phải là kế hoạch chính thức của Anh để đối phó đại dịch. Ông Cummings viết, số 10 đường Darwin đã quyết định nói dối, vì ngu ngốc và đạo đức giả đã nói dối. Ông nhắc đến Vi dường như đề cập đến trưởng cố vấn khoa học Patrick Wallace. Ông cho hay cho đến tháng 9 năm 2020, miễn dịch cộng đồng vẫn là kế hoạch chính thức của chính phủ, nhưng sau đó London đã nhận ra điều này là sai và thay đổi chiến lược. Ông nói thêm, chiến lược miễn dịch cộng đồng đã bị hủy bỏ chưa đầy 2 tuần trước khi Anh áp lệnh phong tỏa lần đầu hồi tháng 3 năm 2020, và đây là vấn đề cơ bản trong toàn bộ thảm họa.
Ông viết rằng nếu chúng ta chuẩn bị đầy đủ và người có năng lực phụ trách, chúng ta có thể tránh được phong tỏa lần thứ nhất chứ đừng nói đến lần thứ 2 và lần thứ 3. Một ngôi sao được phát hiện bởi nhà thiên văn học nghiệp dư Nhật Bản đã trở nên sáng chói hơn trong vòng 2 tháng qua, đến mức có thể quan sát được bằng mắt thường. Cụ thể, anh Nakamura Yuji ở tỉnh Mie, miền trung nước Nhật đã phát hiện ngôi sao mới vào ngày 18 tháng 3. Nó nằm trong hướng chòm sao Tiên Hậu và đã sáng hơn gấp 50 lần kể từ ngày 9 tháng 5 đến nay. Mỗi năm chưa tới 20 ngôi sao được phát hiện, phần lớn chúng trở nên sáng hơn trong vài ngày, nhưng ánh sáng sẽ mất dần. Các chuyên gia cho rằng thật hiếm hoi một ngôi sao càng ngày càng sáng rực trong vài tháng và có thể quan sát mà không cần dùng kính viễn vọng. Một chuyên gia từ Đài quan sát thiên văn quốc gia Nhật Bản cho rằng có thể một vụ nổ lớn đã diễn ra trên bề mặt ngôi sao nói trên. Phó giáo sư Yamaoka Hitoshi chuyên ngành thiên văn nhấn mạnh, hiện tượng này rất hiếm gặp và thú vị. Ông bày tỏ hy vọng mọi người sẽ hứng thú hơn với việc ngắm nhìn bầu trời sao về đêm. Biết đâu vô tình họ sẽ đóng góp những phát hiện kỳ thú nào đó cho ngành thiên văn thế giới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FDNC.